Dữ liệu cho bài toán học có giám sát của bạn bao gồm đầu vào X và nhãn đầu ra Y. Điều gì xảy ra nếu bạn xem qua dữ liệu và phát hiện ra rằng một số nhãn đầu ra Y này không chính xác, rằng bạn có dữ liệu bị gắn nhãn sai? Có đáng để bạn bỏ thời gian để sửa một số nhãn này không? Hãy cùng xem xét. Trong bài toán phân loại mèo, Y bằng 1 cho mèo và 0 cho không phải mèo. Giả sử bạn đang xem qua một số dữ liệu và đó là một con mèo, đó không phải là một con mèo, đó là một con mèo, đó là một con mèo, đó không phải là một con mèo, đó là một con mèo. Không, để đã, đó thực ra không phải là một con mèo. Vì vậy, đây là một ví dụ với một nhãn không chính xác. Tôi đã sử dụng thuật ngữ các ví dụ bị gắn nhãn sai để chỉ trường hợp thuật toán học của bạn đưa ra giá trị Y sai. Nhưng tôi sẽ nói các ví dụ được gắn nhãn không chính xác khi để chỉ trường hợp trong tập dữ liệu bạn có, trong tập huấn luyện, hoặc tập phát triển, hoặc tập kiểm tra, nhãn cho Y. Bất kỳ nhãn nào do con người gán cho phần dữ liệu này thực sự không chính xác, và đó thực ra là một con chó, vì vậy Y đó thực sự phải là không. Nhưng có thể người dán nhãn đã nhầm lẫn. Vì vậy, nếu bạn thấy rằng dữ liệu của bạn có một số ví dụ được gắn nhãn không chính xác, bạn nên làm gì? Đầu tiên, hãy xem xét tập huấn luyện. Hóa ra là các thuật toán học sâu khá mạnh mẽ đối với các lỗi ngẫu nhiên trong tập huấn luyện. Miễn là các lỗi của bạn hoặc các ví dụ được gắn nhãn không chính xác của bạn, miễn là những lỗi đó không quá xa so với ngẫu nhiên. Có thể đôi khi người dán nhãn không chú ý hoặc họ vô tình nhấn nhầm phím trên bàn phím. Nếu các lỗi là ngẫu nhiên một cách hợp lý, thì có lẽ chỉ cần để các lỗi như vậy và không dành quá nhiều thời gian để sửa chúng. Chắc chắn không có hại gì khi vào tập huấn luyện của bạn và kiểm tra lại các nhãn và sửa chúng. Đôi khi điều đó đáng làm, nhưng thuật toán của bạn có thể vẫn ổn ngay cả khi bạn không làm vậy, miễn là kích thước tập dữ liệu tổng thể đủ lớn. Và tỷ lệ phần trăm lỗi thực tế có thể không quá cao. Tôi thấy rất nhiều thuật toán học máy được huấn luyện ngay cả khi chúng ta biết rằng có một vài sai lầm trong các nhãn của tập huấn luyện, và thường thì nó vẫn hoạt động tốt. Có một lưu ý cho điều này, đó là các thuật toán học sâu mạnh mẽ đối với các lỗi ngẫu nhiên. Chúng ít mạnh mẽ hơn đối với các lỗi hệ thống. Ví dụ, nếu người dán nhãn của bạn liên tục dán nhãn chó trắng là mèo, thì đó là một vấn đề vì bộ phân loại của bạn sẽ học cách phân loại tất cả chó có màu trắng là mèo. Nhưng các lỗi ngẫu nhiên hoặc gần như ngẫu nhiên thường không quá tệ đối với hầu hết các thuật toán học sâu. Bây giờ cuộc thảo luận này đã tập trung vào việc phải làm gì với các ví dụ được gắn nhãn không chính xác trong tập huấn luyện của bạn. Còn các ví dụ được gắn nhãn không chính xác trong tập phát triển hoặc tập kiểm tra của bạn thì sao? Nếu bạn lo lắng về tác động của các ví dụ được gắn nhãn không chính xác lên tập phát triển hoặc tập kiểm tra của bạn, điều tôi khuyên bạn nên làm là trong quá trình phân tích lỗi, hãy thêm một cột bổ sung để bạn cũng có thể đếm số lượng ví dụ mà nhãn Y không chính xác. Ví dụ, có thể khi bạn đếm tác động trên 100 ví dụ, tập phát triển bị gắn nhãn sai, và vì vậy bạn sẽ tìm thấy 100 ví dụ mà đầu ra của bộ phân loại của bạn không đồng ý với nhãn trong tập phát triển của bạn. Và đôi khi, đối với một vài trong số những ví dụ đó, bộ phân loại của bạn không đồng ý với nhãn vì nhãn đó sai, chứ không phải vì bộ phân loại của bạn sai. Vì vậy, có thể trong ví dụ này, bạn thấy rằng người dán nhãn đã bỏ sót một con mèo ở phía sau. Vì vậy, hãy đánh dấu kiểm vào đó để biểu thị rằng ví dụ 98 có nhãn không chính xác. Và có thể cho cái này, bức tranh thực sự là một bức tranh vẽ một con mèo, chứ không phải là một con mèo thật. Và có thể bạn muốn người dán nhãn Y bằng 0 thay vì Y bằng 1. Và vì vậy, bạn đặt một dấu kiểm khác ở đó. Và giống như bạn đếm tỷ lệ phần trăm lỗi do các danh mục khác, như chúng ta đã thấy trong video trước, bạn cũng sẽ đếm tỷ lệ phần trăm lỗi do nhãn không chính xác. Trong đó giá trị Y trong tập phát triển của bạn là sai. Và điều đó giải thích tại sao thuật toán học của bạn đưa ra dự đoán khác với những gì nhãn trong dữ liệu của bạn nói. Vì vậy, câu hỏi bây giờ là, có đáng để bỏ thời gian để cố gắng sửa chữa, bạn biết đấy, 6% ví dụ được gắn nhãn không chính xác này không? Lời khuyên của tôi là nếu nó tạo ra sự khác biệt đáng kể đối với khả năng đánh giá các thuật toán của bạn trên tập phát triển, thì hãy tiếp tục và dành thời gian để sửa các nhãn không chính xác. Nhưng nếu nó không tạo ra sự khác biệt đáng kể đối với khả năng sử dụng tập phát triển của bạn để đánh giá các bộ phân loại,
thì đó có thể không phải là cách sử dụng thời gian tốt nhất của bạn. Để tôi cho bạn một ví dụ minh họa ý tôi là gì. Vì vậy, 3 con số tôi khuyên bạn nên xem xét để cố gắng quyết định xem có đáng để đi vào và giảm số lượng ví dụ bị gắn nhãn sai hay không là như sau. Tôi khuyên bạn nên xem xét lỗi tổng thể của tập phát triển. Và vì vậy, trong ví dụ chúng ta có từ video trước, chúng ta đã nói rằng có thể hệ thống của bạn có độ chính xác tổng thể là 90%, vì vậy lỗi là 10%. Sau đó, bạn nên xem xét số lượng lỗi hoặc tỷ lệ phần trăm lỗi là do nhãn không chính xác. Vì vậy, có vẻ như trong trường hợp này, 6% lỗi là do nhãn không chính xác. Vậy 6% của 10% là 0,6%. Và sau đó bạn nên xem xét các lỗi do tất cả các nguyên nhân khác. Vì vậy, nếu bạn mắc lỗi 10% trên tập phát triển của mình, và nếu 0,6% trong số đó là do nhãn sai, thì phần còn lại, 9,4% trong số đó là do các nguyên nhân khác như nhận dạng nhầm chó, mèo xám, mèo lớn và hình ảnh mờ. Vì vậy, trong trường hợp này, tôi sẽ nói, có 9,4% lỗi mà bạn có thể tập trung vào việc sửa chữa. Trong khi đó, bạn biết đấy, các lỗi do nhãn không chính xác là một phần tương đối nhỏ trong tổng số lỗi. Vì vậy, bằng mọi cách, hãy đi vào và sửa những nhãn không chính xác này nếu bạn muốn. Nhưng đó có thể không phải là điều quan trọng nhất cần làm ngay bây giờ. Bây giờ, hãy lấy một ví dụ khác. Giả sử bạn đã đạt được nhiều tiến bộ hơn trong bài toán học của mình. Vì vậy, thay vì lỗi 10%, giả sử bạn đã giảm lỗi xuống còn 2%, nhưng vẫn còn 0,6% tổng số lỗi của bạn là do nhãn không chính xác. Vì vậy, bây giờ, nếu chúng ta kiểm tra một tập hợp các hình ảnh tập phát triển bị gắn nhãn sai, một tập hợp đến từ 2% dữ liệu tập phát triển này mà bạn đang dán nhãn sai, thì rất nhiều, một phần rất lớn trong số chúng, 0,6 chia cho 2%. Vì vậy, đó thực sự là 30% thay vì 6% nhãn của bạn. Trong số các ví dụ sai của bạn thực sự là do các ví dụ được gắn nhãn không chính xác. Và vì vậy, các lỗi do các nguyên nhân khác hiện là 1,4%, khi một phần lớn như vậy trong số những sai lầm của bạn, ít nhất là khi đo trên tập phát triển của bạn, là do nhãn không chính xác, thì có vẻ như việc sửa các nhãn không chính xác trong tập phát triển của bạn đáng giá hơn nhiều. Và nếu bạn nhớ mục tiêu của tập phát triển, mục đích chính của tập phát triển là bạn thực sự muốn sử dụng nó để giúp bạn chọn giữa hai bộ phân loại A và B. Vì vậy, nếu bạn đang thử hai bộ phân loại A và B và một cái có lỗi 1,5% và cái kia có lỗi 1,9% trên tập phát triển của bạn, nhưng bạn không còn tin tưởng tập phát triển của mình để cho bạn biết chính xác liệu bộ phân loại này có thực sự tốt hơn bộ phân loại này không, vì 0,6% những sai lầm này là do nhãn không chính xác, thì đó là một lý do chính đáng để đi vào và sửa các nhãn không chính xác trong tập phát triển của bạn. Bởi vì trong ví dụ này ở bên phải, chỉ cần có một tác động rất lớn đến các đánh giá tổng thể về các lỗi của thuật toán. Trong khi đó, trong ví dụ ở bên trái, tỷ lệ phần trăm tác động mà nó có đối với thuật toán của bạn vẫn còn nhỏ hơn. Bây giờ, nếu bạn quyết định đi vào tập phát triển của mình và kiểm tra lại các nhãn theo cách thủ công và cố gắng sửa một số nhãn, thì đây là một vài hướng dẫn hoặc nguyên tắc bổ sung để xem xét. Đầu tiên, tôi khuyến khích bạn áp dụng bất kỳ quy trình nào bạn áp dụng cho cả tập phát triển và tập kiểm tra của bạn cùng một lúc. Chúng ta đã nói trước đây về lý do tại sao bạn muốn tập phát triển và tập kiểm tra của bạn đến từ cùng một phân phối. Tập phát triển giống như đang cho bạn biết nơi nhắm mục tiêu, và khi bạn bắn trúng nó, bạn muốn điều đó khái quát hóa cho tập kiểm tra. Vì vậy, nhóm của bạn thực sự làm việc hiệu quả hơn nếu tập phát triển và tập kiểm tra đến từ cùng một phân phối. Vì vậy, nếu bạn định sửa tập phát triển của mình, tôi sẽ áp dụng quy trình tương tự cho tập kiểm tra để đảm bảo rằng chúng tiếp tục đến từ cùng một phân phối. Vì vậy, nếu bạn thuê ai đó kiểm tra các nhãn cẩn thận hơn, hãy làm điều đó cho cả tập phát triển và tập kiểm tra của bạn. Thứ hai, tôi muốn bạn xem xét kiểm tra các ví dụ mà thuật toán của bạn làm đúng cũng như khi nó làm sai. Thật dễ dàng để xem xét các ví dụ mà thuật toán của bạn làm sai và chỉ xem liệu có bất kỳ ví dụ nào trong số đó cần được sửa hay không. Nhưng có thể có một số ví dụ mà thuật toán của bạn làm đúng cũng cần được sửa. Và nếu bạn chỉ sửa những cái mà thuật toán của bạn làm sai, bạn sẽ có được ước tính thiên vị hơn về lỗi của thuật toán. Nó mang lại cho thuật toán của bạn một chút lợi thế không công bằng nếu bạn chỉ cố gắng kiểm tra lại những gì nó làm sai, nhưng bạn cũng không kiểm tra lại những gì nó làm đúng, bởi vì nó có thể đã làm đúng một điều gì đó mà nó chỉ may mắn.
và việc sửa nhãn sẽ khiến nó chuyển từ đúng sang sai trong ví dụ đó. Việc thứ hai không phải lúc nào cũng dễ thực hiện, vì vậy nó không phải lúc nào cũng được thực hiện. Lý do nó không phải lúc nào cũng được thực hiện là vì nếu bộ phân loại của bạn rất chính xác, thì nó sẽ làm sai ít hơn nhiều so với làm đúng. Vì vậy, nếu bộ phân loại của bạn có độ chính xác 98%, thì nó sẽ làm sai 2% và đúng 98%. Vì vậy, việc kiểm tra và xác thực các nhãn trên 2% dữ liệu dễ dàng hơn nhiều, và phải mất nhiều thời gian hơn để xác thực trên 98% dữ liệu. Vì vậy điều này không phải lúc nào cũng được thực hiện, nhưng đó chỉ là một điều cần xem xét. Cuối cùng, nếu bạn đi vào dữ liệu phát triển và kiểm tra của mình để sửa một số nhãn ở đó, bạn có thể quyết định hoặc không quyết định đi và áp dụng quy trình tương tự cho tập huấn luyện. Hãy nhớ rằng chúng ta đã nói ở đầu video này, thực ra ít quan trọng hơn để sửa các nhãn trong tập huấn luyện của bạn. Và rất có thể bạn quyết định chỉ sửa các nhãn trong tập phát triển và tập kiểm tra của mình. Chúng cũng thường nhỏ hơn tập huấn luyện, và bạn có thể không đầu tư tất cả nỗ lực bổ sung cần thiết để sửa các nhãn trong tập huấn luyện lớn hơn nhiều. Điều này thực sự ổn, và chúng ta sẽ nói sau trong tuần này về một số quy trình để xử lý khi dữ liệu huấn luyện của bạn khác về phân phối so với dữ liệu kiểm tra của bạn. Các thuật toán học khá mạnh mẽ đối với điều đó. Điều rất quan trọng là tập phát triển và tập kiểm tra của bạn đến từ cùng một phân phối. Nhưng nếu tập huấn luyện của bạn đến từ một phân phối hơi khác, thì thường đó là một điều khá hợp lý để làm. Và chúng ta sẽ nói thêm về cách xử lý điều này sau trong tuần này. Vì vậy, tôi muốn kết thúc với một vài lời khuyên. Đầu tiên, các nhà nghiên cứu học sâu đôi khi thích nói những điều như tôi chỉ cung cấp dữ liệu cho thuật toán, và tôi huấn luyện nó, và nó hoạt động. Và có rất nhiều sự thật cho điều đó trong kỷ nguyên học sâu, có nhiều hơn việc cung cấp dữ liệu cho một thuật toán, và chỉ cần huấn luyện nó, và ít kỹ thuật thủ công hơn, và sử dụng ít hiểu biết của con người hơn. Nhưng tôi nghĩ rằng trong việc xây dựng các hệ thống thực tế, thường có nhiều phân tích lỗi thủ công hơn, và nhiều hiểu biết của con người hơn đi vào các hệ thống này, và đôi khi các nhà nghiên cứu học sâu thích thừa nhận. Thứ hai là bằng cách nào đó, tôi đã thấy một số kỹ sư và nhà nghiên cứu miễn cưỡng xem xét các ví dụ theo cách thủ công. Có lẽ đó không phải là điều thú vị nhất để làm, ngồi xuống và xem xét 100 hoặc một vài trăm ví dụ để đếm số lỗi. Nhưng đây là điều mà tôi vẫn tự mình làm khi tôi đang dẫn đầu một nhóm học máy, và tôi muốn hiểu những sai lầm mà nó đang mắc phải. Tôi sẽ thực sự đi vào và tự mình xem xét dữ liệu và cố gắng đếm tỷ lệ lỗi. Và tôi nghĩ rằng vì những phút này, hoặc có thể một số ít giờ đếm dữ liệu có thể thực sự giúp bạn ưu tiên nơi cần đi tiếp theo. Tôi thấy đây là một cách sử dụng thời gian của bạn rất tốt, và tôi khuyên bạn nên xem xét thực hiện nó nếu bạn đã xây dựng hệ thống học máy, và bạn đang cố gắng quyết định những ý tưởng hoặc hướng đi nào để ưu tiên. Vì vậy, đó là tất cả cho quá trình phân tích lỗi. Trong video tiếp theo, tôi muốn chia sẻ với bạn một số suy nghĩ về cách phân tích lỗi phù hợp với cách bạn có thể bắt đầu một dự án học máy mới.